Xin chào. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm gì? Sẽ làm ăn được. Nguyên liệu như sau. Nguyên liệu chính đầu tiên là kẹo marshmallow. Thứ hai, bịch bột bắp. Marshmallow thì mình có thêm màu vàng, màu hồng nữa nha. Rồi những cái này là đồ vật trang trí. Mình sẽ tiến hành vào làm thôi. Marshmallow cầu vồng. Không biết làm nó có ra cái cầu vồng hay không. Bỏ bột bắp vào kẹo marshmallow nữa. Bỏ rồi khuấy đều đó. Nhìn nó giống làm thôi. Bỏ bột bắp vào rồi khuấy đều lên, khuấy đều lên. Trời ơi, thành một đống bài nhầy. Quấy hoài nữa, quấy nào nó đặt ra thôi. Thơm nó rất là thơm. Trời ơi, trước khi làm này phải rửa tay sạch, cái trộn. Rồi, càng trộn nó càng dính. Bỏ thêm một bát đây. Cái này cần bột bắp nhiều mà. Càng kéo nó càng dính tay. Bỏ thêm một bát này. Như vậy là tạm được rồi. Cái tiếp theo cái màu vàng này. Một bé màu vàng được xinh đẹp. Cho một bát vào rồi thôi. Cái này. Quay mệt luôn, rất là mệt. Bỏ thêm một bắp nữa. Quán này phải rất là cẩn thận. Nó văng, khi văng cái chén luôn trời. Và sau những phút đấu tranh vất vả, mình đã có những cục slime dễ thương mà ăn được. Càng kéo càng dính, không kéo thôi chứ kéo hơi dính. Đây, chọn. Cái màu tôi thích nhất, màu xanh dương. Tại sao tôi thích màu xanh dương biết không? Tại vì tên gọi ở nhà tên Dương, kêu Dương biết là thích màu xanh dương. Rất là thơm luôn. Đây vào cái chị đại nè, chị đại trong marshmallow nè, chị màu hồng. Cháo nè các bạn. Trời, nó lên hình thấy nó màu. Đây là cục slime mình vừa nãy nãy đây, bây giờ mình sẽ ăn thử cho các bạn xem. Bây giờ mình sẽ bắt đầu ăn cho các bạn xem. Mềm mềm ngon. Ăn với hamburger đang đi trên cầu. Nếu các bạn thích video này hãy cho mình một like, nhớ subscribe và đăng ký kênh nhé.